Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Trước đây, nhà tâm thần học về gái và phụ nữ Vinsmoke Sanji từng tuyên bố một trong những căn bệnh khó chữa nhất của nhân loại chính là dê gái. Cuồng dâm Meliodas từng nhận định một trong những nơi êm đềm nhất của vũ trụ chính là vếu. Không kém cạnh các bậc tiền bối, Rihito cũng thẳng thắn khẳng định chân lý một trong những thứ đáng chiêm ngưỡng nhất trong thiên hạ chính là quần lót của chị em phụ nữ. Đúng vậy, từ cổ chí kim, anh hùng không thể có ải mỹ nhân. Số lượng các đồng râm thủ đoạn rất hay nhưng giả vờ là người bị hại ngày một nhiều. Ngày hôm nay hãy cùng Anime Wiki tìm hiểu về một trong những chàng trai vàng trong làng khỉ gái của Plunderer, Rihito Beck nhé anh em. Lưu ý video sẽ spoil khá nhiều, hãy cân nhắc trước khi xem. Rihito Beck chưa rõ ngày tháng năm sinh, là một trong những nhân vật chính của series manga anime Plunderer. Anh là đội trưởng và được nhận định là chiến binh mạnh nhất trong nhóm các sát tinh vương huyền thoại. Không chỉ vậy, với phương châm sống ngồi gần gái mà không sờ là ngu, sát thủ Rihito cũng là một trong những tay sát gái và dâm dê số 1 Plunderer, thậm chí có số mã trong thế giới anime luôn anh em. Cho đến thời điểm này, chúng ta chưa biết chính xác xuất thân của Rihito. Anh là một đứa trẻ mồ côi được bà ngoại Tokikaze Sakai nhận về nuôi và lấy tên là Rihito Sakai. Rihito sinh ra và lớn lên trong thời đại chiến tranh lương thực khan hiếm. Từ những ngày còn nhỏ, Thiểm Kích đã là một cậu nhóc thông minh tốt bụng, ghét thể dục, kỵ chiến tranh và cực kỳ đam mê dâm dục. Tuổi thơ khổ cực không làm chùn bước đồng râm. Để có đủ lương thực cho bà ngoại, Tokikaze đã quyết định sẽ gia nhập quân đội kéo theo cả Rihito. Đó chính là bước ngoặt trong cuộc đời của họ. Rihito nằm trong danh sách những nhân vật chính phẫu thuật thẩm mỹ thành công nhất về mặt hình thức, thay da đổi thịt nhanh chóng từ vịt bầu hóa thiên nga trong một nốt nhạc. Nhưng cái giá phải trả chính là bản chất lương thiện, chất phát của cậu nhóc ngây ngô ngày nào. Liệu nó có quá đắt không? Trong một số tài liệu trên Wiki thì hình tượng Rihito trước khi tham gia phẫu thuật thẩm mỹ được xây dựng dựa trên Sakurai Tomoki từ tác phẩm trước đây của Minazuki Su, Sorano Otoshimono. Điểm tương đồng về tính cách ngoại hình cơ mà mức độ dâm dê thì có vẻ hơn đấy anh em ạ. Ở thời điểm hiện tại, các chị em phụ nữ phụ lão thường gọi Rihito với cái tên là Lichtbeck. Trong đó Licht có nghĩa là ánh sáng, Beck trong tiếng Đức có nghĩa là dòng sông nhỏ. Dòng chảy ánh sáng đâu chả thấy mà cứ gặp chị em phụ nữ là cái mặt ông Licht này chỉ thấy mỗi dòng chảy nước miếng thôi anh em ạ. Cuộc đời Rihito là những trang ký ức chứa đựng vô vàn nỗi đau và một trong những người đã góp phần viết lên kịch bản đau thương ấy chính là Superman Beck, người từng nhận Rihito là con nuôi và cho phép Rihito sử dụng Beck như họ của cậu. Dù là một con dê cụ có niềm đam mê mạnh mẽ với đồi núi sông ngòi của chị em phụ nữ không trượt một ai, giáo quan mà nó cũng đòi ngắm quần lót anh em ạ. Bệnh hoạn dã man nhưng Rihito cũng là một bậc quân tử chân chính. Anh chỉ thích những thứ lập lờ ẩn sâu dưới lớp áo, thích ngắm trộm lâu lâu nhấm nháp một tí chứ tuyệt đối không thích kiểu con gái sỗ sang, sẵn sàng dâng hiến tất cả cho đấng. Đấy, các chị em đừng nghĩ anh dâm dê mà tưởng anh dễ dãi nha. Dù có cả 8 bóng hồng ngày đêm vây hãm, háo hức sinh con đẻ cái gây dựng nòi giống nhưng Yasuo Maspid cũng thuộc hàng best nét thính khi chưa quá lầm lỡ với ai. Điều này xuất phát một phần từ những mặc cảm tinh thần trong quá khứ khiến Rihito không thể mở lòng với mọi người. Yasuo gánh tim lâu lâu bóp rái đồng đội tí có gì đâu anh em nhỉ. Plunderer là thế giới của những con số, Rihito cũng không phải ngoại lệ, thậm chí anh sở hữu tới 2 loại số đếm. Đầu tiên là âm 1002, chính là số đếm những lần anh bị đá bởi phụ nữ. Sống hơn 300 năm, trong đó có 200 năm tự kỷ còn bị đá tới 1000 lần, vãi cả trưởng luôn ấy. Số đếm còn lại của dâm công tử chính là số lượng kẻ thù anh giết thay cho đồng đội. Điều này xuất phát từ lý do Rihito không muốn những đồng đội của mình giết người nên đã một mình gồng gánh tất cả. Đấy, đã bảo Yasuo sẽ gánh tim mà anh em cứ lo. Trong trận chiến với Gel, số đếm của Rihito được nhận định là 5700, nhưng con số thực sự là 300.000. Thậm chí con số lớn nhất từng được ghi nhận là 1.500.000 khi Rihito gia tăng sức mạnh lên gấp 5 lần, tối đa là 3 triệu khi gấp 10 lần. Sức mạnh thể chất của anh sau khi phẫu thuật cũng được nâng lên một cách phi thường. Anh có thể nhảy cao đến mức người ta đồn rằng anh có thể bay. Ban đầu Rihito xuất hiện với một thanh kiếm với số đếm là 5700. Trên thanh kiếm có hình ngôi sao tượng trưng cho sát tinh vương. Nhưng vũ khí thật của anh chính là một thanh kiếm dài hơn cả cơ thể của mình. Đó cũng chính là bao lót của anh. Đúng là cái gì càng dài càng to thì càng nguy hiểm anh em ạ. Khi trở thành sát tinh vương, các chiến binh có thể ngăn chặn lão hóa, tăng cường sức mạnh tùy ý. Và một trường hợp đặc biệt nữa đó là Rihito có khả năng sống lại sau 20 năm dù đã ngừng thở. Chúng ta chưa được chứng kiến những sát tinh vương khác có khả năng tương tự. Sức mạnh này không có nghĩa là bất tử nha anh em. Kiểu ngừng thở 20 năm, 50 năm rồi sống lại ấy cũng bá đạo phải không nào? Rihito là người thứ hai trở thành sát tinh vương sau Nana. Anh đã sống hơn 300 năm nhưng thực chất thân thể của anh chỉ khoảng 20 tuổi. Nguyên nhân là do khi nhận được mã gen của Superman, cơ thể của anh cũng như các sát tinh vương khác sẽ ngừng lão hóa. Nhưng theo Nana, việc này chỉ xảy ra khi họ đã nuối tiếc về một điều gì đó.
Quá trình lão hóa của Nana dừng lại cho đến khi cô hối hận rằng mình đã không thể cứu giúp được Rieto. Còn về phần Rieto, việc anh hối hận nhất trong cuộc đời đó chính là đã tự tay giết chết người đồng đội cũng là người bạn thân nhất, Tokikaze. Cũng từ ấy mà Rieto bắt đầu đeo mặt nạ để che giấu đi cảm xúc của bản thân. Sau khoảng thời gian đâm thuê chém mướn qua bao năm tháng chiến tranh, Rieto bị ám ảnh bởi máu. Khi nhìn thấy máu, sức mạnh của anh sẽ bùng phát và không thể kiểm soát được sức mạnh ấy. Khi đó Rieto sẽ mất đi lý trí, cảm xúc. Trong đầu thanh niên lúc này chỉ có suy nghĩ là giết tất cả mọi người xung quanh, kể cả có là đồng đội. Chúng ta đã được chứng kiến điều ấy một lần khi Rieto mất kiểm soát và suýt chút nữa giết chết Sonohara cho đến khi Gel cản lại. Và rất nhiều lần khác trong đoạn hồi tưởng về chiến tranh do bị tiêm thuốc kích thích trước khi ra trận. Từ những ngày còn đi học, Superman đã nhận định Rieto có tố chất một thủ lĩnh. Qua quá trình đào tạo, điểm mạnh của Dâm công tử chính là chiến đấu dựa vào tốc độ và tuyệt kỹ đi oánh nhau nhưng cất não ở nhà. Những ưu điểm đấy đã được khuếch lên cực đại khi Rieto trở thành sát tinh vương, nâng tầm cậu trở thành chiến binh nhanh nhất lịch sử, huyền thoại về tốc độ ra đòn lẫn tốc độ thả thính. Rieto là đấng khai sinh ra trường phái tay nhanh hơn não, khi tập trung 100% công lực để phát triển tốc độ tay chân, nhưng lại bỏ quên quá trình tôi luyện sự nhanh nhạy của não đây anh em ạ. Cuối cùng có thể anh em chưa biết, diễn viên lồng tiếng cho Rieto bản anime là Yoshiki Nakajima. Anh sinh ngày 26 tháng 6 năm 1993 tại Yokohama, Nhật Bản. Anh được biết đến là một diễn viên lồng tiếng cũng như một ca sĩ. Sự nghiệp lồng tiếng của anh bắt đầu từ năm 2012 cho đến nay. Nakajima đã lồng tiếng cho khá nhiều nhân vật trong anime đấy. Anh em hãy theo dõi nhé. お金ください。かれこれ1週間食べてなくて死にそうなんです。ただいまあ俺死んでる。機械だ。はあ？君を救い上げるのに少し力を使いすぎた。何の話だ？無限祭が生まれるのを防ぐ最初で最後の機会ってこと。いいっすか？取りますよ。青い死神ブルーディスティそうすればジャックとサラの安全も保証するって言うんだな。魅力的な提案だよ。でもお前の頭には他人を支配することしかない。籠城だったら得意なんだがな。いつも諦めが悪いのにもう音を上げるのですか？そうは言ってないだろう。